Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã cùng với Hòa Thái Đầu và Nana đến phân bộ Thánh Linh Giáo để giải cứu linh hồn cha mẹ của nữ nhân này. Tuy nhiên, hơi thở thuộc về con người của Hoắc Vũ Hạo đã bị hai tên hồn sư cấp 6 phát hiện. Bởi thế, bọn chúng đã lập tức phong tỏa tế đàn. Trước tình hình ấy, Hoắc Vũ Hạo đánh ra một quyền quân lâm thiên hạ, phủ đầu tên Đại Thánh Linh, gã ta mau chóng biến thành một làn khói, rõ ràng là bị thương nặng. Hoắc Vũ Hạo từ bóng đêm đột nhiên hiện ra, hắn thật không ngờ bản thân xúc thế đã lâu, vậy mà không thể một kích lấy mạng tên giao hỏa này. Đại Thánh Linh ở bên kia cũng đã bật dậy, quát một tiếng, chân phải dậm xuống đất, khiến vách tường nứt toác. Sau đó, 6 bộ xương khô từ trong tường nứt kia chui ra, cùng với Nhị Thánh Linh nhanh chóng phối hợp công kích Hoắc Vũ Hạo và Nana. Thế vậy, Hoắc Vũ Hạo khinh thường hừ lạnh một tiếng, hắn có vong linh ma pháp, những tà hồn sư lấy linh hồn ra chơi đùa, ngược lại rất dễ đối phó. Nháy mắt, kim nhãn trên trán mở ra, đối với những tà hồn sư, Hoắc Vũ Hạo không hề có ý nghĩ nương tay, vận mệnh nhãn thi triển linh hồn trùng kích, rất nhanh đã phá nát linh hồn của Nhị Thánh Linh. Trong tế đàn vang lên một tiếng gào thét thảm thiết, linh hồn của Nhị Thánh Linh bị thiêu đốt lúc này biến thành những đốm lửa lơ lửng trên ngón tay Hoắc Vũ Hạo. Đại Thánh Linh thấy thế quá sợ hãi, gã ta phát hiện thiếu niên này cũng là tà hồn sư. Đến khi tên gia hỏa này kịp định thần lại thì toàn bộ khô lâu đã bị Vũ Hạo và Nana xử lý xong. Trước tình thế ấy, 6 hồn hoàn của Đại Thánh Linh bốc cháy, thân thể bừng lên một ngọn lửa màu trắng. Nương theo đó, trên tay gã xuất hiện một lá cờ, sau đó thanh âm vang lên nói: "Cho các ngươi nếm thử mùi vị vạn hồn phệ thể, linh hồn các ngươi sẽ bị chúng nó cắn xé, để lại thân thể làm con rối cho ta, nộp mạng đi." Hoắc Vũ Hạo hoảng hốt, chẳng lẽ trong tay hắn là vạn hồn phiên mà Y lão từng đề cập. Dù rung động, nhưng Hoắc Vũ Hạo dĩ nhiên không tùy ý để đám oán linh công kích bản thân. Bằng tinh thần tham chắc, tinh thần kiền nhiễu, hắn phát hiện tuy đám oán linh số lượng khá đông nhưng chỉ khoảng 500 hư ảnh mà thôi. Hơn nữa, chúng vô cùng yếu ớt. Thấy những oán linh này không làm gì được Hoắc Vũ Hạo, Đại Thánh Linh dùng máu huyết thiến tế vạn hồn linh của mình, khiến cho đám oán linh thực lực bất chợt bạo tăng, thoát khỏi tinh thần kiền nhiễu. Ngay tại khoảnh khắc oán linh bạo nộ lao đến, Hoắc Vũ Hạo tràn ngập uy nghiêm chỉ tay lên trời hét lớn: "Linh hồn ô uế, tịnh hóa!" Nương theo đó, một vòng sáng trắng từ vận mệnh nhãn phóng ra, nơi nó lang qua, huyết quang trên oán linh biến mất. Lát sau, ánh sáng tịnh hóa khi chạm đến Đại Thánh Linh lại khiến gã gào lên thảm thiết, khói đen từ cơ thể không ngừng bốc lên. Đại Thánh Linh gào lên trong vô vọng, năng lực hủy diệt linh hồn. Người cuối cùng là ai? Năng lực này chỉ Thánh Đế mới có, người cũng là tà hồn sư, tại sao ngươi... Nhưng tên gia hỏa này không thể tiếp tục gào lên nữa vì một bóng đen khổng lồ đã xuất hiện trước mặt túm lấy cổ gã. Bóng đen ấy là Nhị Thánh Linh, linh hồn tên này trước đó đã hoàn toàn bị tịnh hóa linh hồn, chỉ còn lại cơ thể chiến đấu theo bản năng phục tùng Hoắc Vũ Hạo. Trước tình hình ấy, không chịu khuất phục trước thiếu niên thần bí sở hữu sức mạnh đại năng, Đại Thánh Linh đã liền tự bạo hủy diệt linh hồn của mình. Cũng trong lúc ấy, ở tại một nơi khác, Phương Đông đang trên đường di chuyển đến học viện Nhật Nguyệt thăm Hoắc Vũ Hạo thì bất ngờ lướt qua mặt Kha Kha. Sau khi đi khỏi không bao lâu thì có một cuộc bạo chiến đã liền nổ ra, súng ống đạn dược bay như mưa trong màn đêm, cầm đầu một đám người chính là Quất Tử, phụ trợ nàng còn có Kha Kha. Phía sau bọn họ là quân đội được trang bị hồn đạo khí chỉnh tề, toàn bộ đang phải chiến đấu với một đội quân vô cùng hùng mạnh. Những kẻ kia là phản binh của đế quốc, một công tước phương Bắc muốn tạo phản, tự lập thành công quốc, bởi thế Quất Tử đã được phái tới để bình định. So thực lực, hồn đạo sư hai bên cũng không hơn kém bao nhiêu, nhưng tình hình bên phía Quất Tử không mấy khả quan do đối phương có đại quân hỗ trợ. Chính vì thế, chúng dễ dàng áp đảo, và lại binh đoàn này còn có không dưới 2.000 kỵ binh, tốc độ truy tung hết sức kinh khủng. Lúc này, đội quân do Quất Tử dẫn dắt chỉ còn khoảng 30% sức lực, ngay cả Kha Kha cũng đã bị thương. Hơn nữa, bọn họ lại không có định trang hồn đạo khí, dù cho không có đám hồn đạo sư kia quấy rầy, bị đại quân công kích nhiều lắm, cũng chỉ có thể kiên trì một khắc là kiệt sức. Liệu rằng Quất Tử có thể tìm được con đường sống nào cho mình không? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.